Chào mừng đến với trò chơi sinh tồn hủ hóa. Mỗi người chơi sẽ được liên kết với nơi trú ẩn của riêng mình. Nơi trú ẩn bị phá hủy thì bạn cũng sẽ bay màu. Hãy thu thập tài nguyên để tăng cường sức mạnh bản thân. Đây là điều kiện tiên quyết để bạn sống sót. Mỗi người khi bắt đầu đều có một cơ hội rút thăm sự bàn phước. Đây cũng là món quà từ ý chí còn sót lại. Chúc mừng bạn đã nhận được đặc tính thiên phú, sao chép. Nhận được thứ cuối cùng mà đấng sáng tạo để lại thế gian. Một tia quyền năng, bạn có khả năng sao chép đặc tính của bất kỳ vật phẩm nào, biến chúng thành năng lực phù hợp với bản thân. Số lần sao chép còn lại hiện tại, 1. Sao chép đặc tính của bất kỳ vật phẩm nào sao? Năng lực này xem ra có vẻ khá ổn đấy. Nhưng hiện tại chỉ có một cơ hội duy nhất. Cũng không biết là cơ hội này sau này có thể tăng thêm được hay không. Phát hiện vị trí hiện tại tương đối an toàn. Bạn có chọn vị trí này để thiết lập nơi trú ẩn không? Lưu ý, ban đêm cực kỳ nguy hiểm. Có rất nhiều sinh vật hủ hóa xuất hiện. Hãy mau chóng thiết lập nơi trú ẩn. Vị trí nơi trú ẩn một khi đã chọn sẽ không thể dễ dàng thay đổi. Vị trí nơi trú ẩn không thể thay đổi sao? Nhưng bây giờ đang là ban đêm. Nếu không thiết lập nơi trú ẩn, có khi sẽ xảy ra chuyện mất. Cái gì thế? Mạc Tiểu Phi giật mình. Hắn đột nhiên có cảm giác vừa rồi có thứ gì đó đứng bên cửa sổ quan sát mình. Là người hay là thứ gì khác? Không dám lơ là. Mạc Tiểu Phi lập tức nín thở, cẩn thận tựa lưng vào tường di chuyển đến cạnh cửa sổ. Không có gì sao? Là mình hoa mắt à? Vãi chưởng, cái quái gì thế này? Là sinh vật hủ hóa mà trò chơi đã nhắc tới sao? Ý nghĩ vừa lóe lên, tim Mạc Tiểu Phi nhảy vọt lên tận cổ họng. Hắn vô thức nín thở không dám cử động. Bốn mắt nhìn nhau, kèm theo tiếng vỗ cánh. Con quái vật đó vậy mà lại rời xa cửa sổ. Đây chắc chắn là sinh vật hủ hóa rồi. Sức mạnh lớn thật đấy, tuyệt đối không được để thứ này vào nhà. Thiết lập nơi trú ẩn, mau thiết lập nơi trú ẩn. Nơi trú ẩn đã được thiết lập. Vui lòng bảo vệ tốt bảng điều khiển cốt lõi của nơi trú ẩn. Thị trường giao dịch và trò chuyện đã mở. Nâng cấp nơi trú ẩn để mở khóa thêm nhiều chức năng. Gợi ý, 7 ngày đầu tiên là giai đoạn tân thủ. Trong giai đoạn tân thủ, khả năng ẩn nấp của nơi trú ẩn tăng mạnh. Tối thượng, xác suất bị sinh vật hủ hóa cấp cao phát hiện sẽ giảm mạnh. Sau 7 ngày, bạn sẽ phải đối mặt với sự mục nát và ô nhiễm. Đón nhận thử thách đầu tiên. Hãy chắc chắn nâng cấp đèn dầu bảo vệ của bạn nhanh nhất có thể. Và cả nơi trú ẩn nữa. Top 10 người sống sót nâng cấp đèn dầu bảo vệ đầu tiên sẽ nhận được món quà di sản của đấng sáng tạo. Nơi trú ẩn của Nhiên có thể khắc chế được con súc sinh này. Nhưng mà sao ngọn lửa này có vẻ tối hơn lúc nãy vậy nhỉ? Mạc Tiểu Phi lập tức nhìn vào dầu đèn. Chỉ thấy lượng dầu trong đèn đã vơi đi gần 1/3. Chỉ một lát mà đã hụt đi nhiều như vậy rồi sao? Cứ tiếp tục như thế này, em là chỉ cần con chim quái dị kia tấn công thêm vài hiệp nữa, dầu trong đèn sẽ cạn sạch hoàn toàn. Suy nghĩ xoay chuyển nhanh chóng, Mạc Tiểu Phi chụp lấy cây đèn dầu. Đèn dầu bảo vệ cấp 0. Cốt lõi nơi trú ẩn cực kỳ khắc chế sinh vật hủ hóa. Có thể dùng xác thịt sinh vật hủ hóa để bổ sung dầu đèn. Nâng cấp đèn dầu. Dùng xác thịt sinh vật hủ hóa là có thể bổ sung dầu đèn sao? Cái này thì đơn giản rồi. Nhưng mà hiện tại em là tôi còn chẳng đủ sức làm mồi cho nó nữa là. Hay là dùng thiên phú thử xem sao? Bạn có muốn sử dụng sao chép đặc tính không? Sao chép đặc tính của đèn dầu bảo vệ đã sao chép. Chúc mừng bạn nhận được ngọn lửa bảo vệ. Ngọn lửa bảo vệ là ngọn lửa kỳ lạ đến từ đèn dầu bảo vệ. Có tác dụng khắc chế sinh vật hủ hóa. Sở hữu khả năng thanh tẩy sự thối rữa và ô nhiễm. Coi như là mình đã sở hữu được một dị năng hệ hỏa có thể triển khai bất cứ lúc nào. Hơn nữa, loại lửa này còn có tác dụng khắc chế sinh vật hủ hóa. Ha ha ha. Ăn một chiêu của ta này. Cảm giác cơ thể như bị rút cạn. Triển khai ngọn lửa này tiêu tốn thể lực của mình ghê quá. Không hổ danh là sở hữu khả năng thanh tẩy thối rữa. Ngọn lửa bảo vệ thanh khiết. Đối phó với loại sinh vật thối rữa này đúng là khắc tinh mà. Có lẽ do cầu lửa quá nhỏ, đòn này vẫn chưa thể tiêu diệt được con chim quái dị. Sau khi nếm mùi đau đớn, con chim quái dị lần này rõ ràng đã sợ rồi. Sau khi nhìn Mạc Tiểu Phi với ánh mắt đầy oán hận, nó quay người bay vào bóng đêm. Không thể để con súc sinh này chạy mất được. Không được, hiện tại cơ thể này của mình quá yếu ớt. Phải nhanh chóng tìm thức ăn để hồi phục thể lực thôi. Cuộc khủng hoảng tạm thời được giải tỏa. Mạc Tiểu Phi cuối cùng cũng có cơ hội thở phào nhẹ nhõm. Để đề phòng bất trắc, hắn lại cẩn thận tiến lại gần cửa sổ nhìn ra ngoài. Dưới sự va chạm của con chim quái dị vừa rồi, những thanh gỗ chặn cửa sổ đã gây quá nửa. Gió lạnh rít gào, cái lạnh thấu xương ập đến. Mạc Tiểu Phi không kìm được mà dùng mình, cố nén sự khó chịu để quan sát kỹ lưỡng. Hắn bỗng nhiên phát hiện dưới màn đêm mơ ảo, ngoài nhà là những vệt tuyết phủ dày, hiện lên một màu trắng xám. Tuyết màu trắng xám sao?
Không đúng, không phải do tuyết, mà là do ánh trăng. Ánh trăng có màu trắng sáng. Mạc Tiểu Phi không kìm được mà ngước nhìn lên trời. Cảnh báo, mặt trăng và mặt trời đã biến thành nguồn ô nhiễm hủ hóa. Vui lòng không nhìn trực tiếp ngoài thời gian ổn định. Thời gian ổn định là 3 ngày sau khi tổ hủ hóa bùng phát. Lần bùng phát tổ hủ hóa tiếp theo là sau 7 ngày nữa. Tiếp nối tập trước, Mạc Tiểu Phi nhận được cảnh báo từ hệ thống, biết được tin tổ hủ hóa sẽ bùng phát sau 7 ngày. Xem ra tổ hủ hóa này chính là thử thách sau 7 ngày rồi. Muốn sống sót, phải nâng cấp nơi trú ẩn lên trước lúc đó. Cố nén lại sự tò mò muốn ngắm trăng, Mạc Tiểu Phi tiếp tục quan sát mọi thứ ngoài cửa sổ. Đột nhiên hắn lại nhìn thấy thứ gì đó. Đồng tử khẽ co rút lại, chỉ thấy trên một cái cây khô cao lớn trong sân, con chim quái dị toàn thân thối rữa kia đang nhìn chằm chằm vào hắn. Trong mắt đầy sự oán độc, con súc sinh đó vậy mà vẫn chưa đi. Nó vẫn muốn tìm cơ hội để ra tay với mình sao? Đang lúc một người một chim đối đầu nhau, một tiếng kêu cứu đột ngột vang lên, thu hút sự chú ý của cả hai bên. Cứu mạng với, con chim quái dị bị tiếng động thu hút, lập tức bay về phía có tiếng thanh âm phát ra. Gần đây vẫn còn những người chơi khác sao? Nhưng trong môi trường này mà bị sinh vật hủ hóa nhắm trúng thì chắc chắn là đang sốt rồi. Quả nhiên tiếng kêu cứu không kéo dài được bao lâu, kèm theo một tiếng thét thảm thiết rồi tắt ngấm hoàn toàn. Ngay sau đó, con chim quái dị vừa bay đi lại một lần nữa quay trở lại. May mà cũng giống như lúc nãy, con chim quái dị không có ý định tiếp tục tấn công. Nó chỉ đứng đó nhìn chằm chằm vào hắn. Tạm thời chắc là an toàn rồi. Xác định con chim quái dị không dám ra tay trong thời gian ngắn, Mạc Tiểu Phi lúc này mới thở phào nhẹ nhõm, bắt đầu kiểm tra các chức năng khác của trò chơi. Khi hắn mở thị trường giao dịch ra, hắn chú ý thấy ở phía dưới của thị trường giao dịch có hiển thị số người còn lại. Ban đầu có 10.000 người, giờ chỉ còn hơn 9.600 người thôi. Chỉ trong một loáng thôi mà đã có hơn 300 người bay màu rồi. Từ lúc hắn tỉnh dậy đến bây giờ cũng mới chỉ qua có vài phút mà thôi. Tỷ lệ tử vong đúng là cao đến mức không bình thường. Nhưng nhìn con chim quái dị kia, hắn lại thấy cũng phải thôi. Nếu không có thiên phú, không sao chết đèn dầu bảo vệ, thì em là bây giờ mình cũng lành ít dữ nhiều rồi. Chỉ là không biết một khu vực này rộng bao nhiêu và có bao nhiêu khu vực cả thảy nữa. Không nghĩ ngợi nhiều nữa, Mạc Tiểu Phi quan sát bảng thông tin cá nhân. Trên đó ghi chép các loại dữ liệu của hắn và các điều kiện để nâng cấp nơi trú ẩn. 2 điều kiện, một là bắt buộc, một là tùy chọn. Chỉ là không biết tinh hà hủ hóa này là cái gì. Tiêu diệt sinh vật hủ hóa có nhận được nó không nhỉ? Không biết đã qua bao lâu, gió dần lặng đi, bóng tối cũng nhanh chóng tan biến. Trời sáng rồi, kèm theo tiếng vỗ cánh trên cây khô. Con chim quái dị bay về phía xa xăm, cuối cùng cũng đi rồi. Con súc sinh này đúng là kiên trì thật đấy. Xem bộ dạng này chắc chắn nó sẽ không tha cho mình đâu. Tối nay nó sẽ lại đến thôi, vẫn phải chuẩn bị sẵn sàng từ sớm mới được. Trước lúc đó, vẫn phải giải quyết vấn đề thức ăn trước đã. Hơn nữa dầu của đèn bảo vệ lại hụt mất 1/3 rồi. Cứ thế này thì chắc chắn không trụ nổi qua đêm thứ hai. Nghĩ đến đây, Mạc Tiểu Phi thấy nên ra ngoài xem sao. Không tìm được đồ ăn, không thể bổ sung dầu đèn, thì hôm nay cũng phải bay màu thôi. Và hắn nhận thấy rằng sau một đêm phục hồi, hắn có thể sử dụng lại ngọn lửa thanh tẩy. Có ngọn lửa này, mình cũng tạm coi là có khả năng tự vệ rồi. Thu hồi ngọn lửa, Mạc Tiểu Phi không do dự nữa, mở cửa phòng ra. Lưu ý, trong giai đoạn tân thủ, ban ngày các sinh vật hủ hóa gần nơi trú ẩn sẽ bị áp chế. Sự áp chế sẽ giảm dần theo thời gian. Hãy tận dụng tối đa giai đoạn tân thủ để nâng cấp bản thân. Không khí tràn ngập khí hủ hóa, hít vào lượng lớn sẽ dẫn đến cơ thể bị hủ hóa. Vui lòng thực hiện các biện pháp bảo vệ. Đến cả không khí cũng bị ô nhiễm rồi sao? Đúng là không cho người ta đường sống mà. Phớt lờ các gợi ý, Mạc Tiểu Phi đi thẳng ra ngoài. Hiện tại hắn đã nắm giữ được lửa bảo vệ, có thể thực hiện việc phòng hộ đơn giản. Mạc Tiểu Phi đầu tiên đi đến vị trí con chim quái dị bị bắn rơi, để xem có thể tìm thấy những miếng thịt thối rơi ra từ người nó đêm qua không. Xác thịt của sinh vật hủ hóa có thể làm nhiên liệu cho đèn dầu bảo vệ. Nếu tìm được một ít thì tự nhiên là tốt nhất rồi. Tuy nhiên khi đến nơi, hắn không hề thấy thứ mình mong muốn. Chẳng lẽ đống thịt thối đó đều tan thành máu rồi sao? Sao mà sạch sẽ thế này chứ? Đúng là không để lại một giọt nào luôn mà. Không suy nghĩ quá lâu về chuyện này, Mạc Tiểu Phi tiếp tục đi về phía gian nhà phụ bên trái. Cách bài trí của gian nhà này cũng không làm hắn thất vọng, ngoại trừ cái bếp lò và một cái nồi sắt bị thủng một lỗ trên bếp, thì chỉ còn lại vài cái bát vỡ. Đúng là không để lại cho mình cái gì cả mà. Cái sân này cũng chẳng có gì hết. Muốn tìm thức ăn thì chỉ có thể ra ngoài xem sao thôi. Lần ra ngoài này của Mạc Tiểu Phi, liệu có chuyện gì kịch tính xảy ra không đây? Chúng ta hãy cùng theo dõi ở tập sau nhé. Tiếp nối tập trước, Mạc Tiểu Phi bước ra khỏi nơi trú ẩn, phát hiện vị trí mình đang ở là một ngôi làng. Không biết ngôi làng này còn cư dân bản địa không nữa. Thử tìm một nhà dân rồi vào xem sao đã. Mạc Tiểu Phi bắt đầu hành động. Chỉ là liên tiếp mấy nhà liền, cổng sân đều bị chốt chặt cứng, bên trong lại không hề có tiếng người. Hắn đành phải treo tường vào trong sân. Tốn bao nhiêu công sức thế này, hy vọng là sẽ có thu hoạch, nếu không thì lỗ to mất. Mạc Tiểu Phi trước tiên xử lý thanh gỗ sau cổng sân, sau đó bắt đầu tìm kiếm các căn phòng trong sân. Hắn tìm kiếm 2 gian nhà phụ hai bên trước, chỉ thấy một chiếc chăn bông cũ nát. Còn về thức ăn thì chẳng thu hoạch được gì, chỉ còn lại một gian nhà chính cuối cùng thôi, hy vọng là có thể tìm thấy đồ ăn. Mạc Tiểu Phi vừa ghé sát cửa, một mùi hôi thối nồng nặc xộc thẳng vào mũi, ngay lập tức khiến hắn dựng tóc gáy. Cái mùi này y hệt như cái mùi trên người con chim quái dị ăn thịt người đêm qua, không sai vào đâu được.
Mạc Tiểu Phi từ từ di chuyển cơ thể muốn rút lui. Nhưng đúng lúc này, hắn nhìn thấy thứ gì đó trên tường qua khe cửa. Phải lấy được nó mới được, chỉ là không biết nguồn gốc của cái mùi trong phòng là gì thôi. Hy vọng nó không giống như mình nghĩ. Một tiếng rầm vang dội, một lực lượng cực lớn đâm mạnh vào cửa. Cánh cửa gỗ mục nát rung chuyển dữ dội, cảm thấy không ổn rồi. Mạc Tiểu Phi vắt chân lên cổ mà chạy, lại một tiếng rầm nữa vang lên, kèm theo tiếng rắc rắc của tấm gỗ bị gãy. Một cái thây ma thối dữ xuất hiện trước mặt Mạc Tiểu Phi. Vậy thật, cư dân bản địa của thế giới này chẳng lẽ đều đã hẹo hết rồi, và đều biến thành loại sinh vật hủ hóa này cả rồi sao? Lúc này cái thây ma thoát khỏi sự ràng buộc của cánh cửa gỗ, đuổi theo Mạc Tiểu Phi. Rắc rối rồi đây, cái thây ma này mạnh hơn con chim quái dị đêm qua nhiều quá. Chẳng lẽ mình phải bỏ mạng ở đây sao? Mạc Tiểu Phi dốc sức cùng chạy. Lúc này hắn đã chạy ra khỏi cổng sân. Tuy nhiên nhìn vào nơi trú ẩn đối diện, hắn có chút do dự có nên về nơi trú ẩn không đây. Đèn dầu, lượng dầu đèn còn lại chắc không ngăn nổi tên hung hãn này đâu. Quay về chẳng khác nào nộp mạng cả. Với cái thể lực nhịn đói một ngày trời này của mình, chạy vài bước là mệt lử rồi, sớm muộn gì cũng bị bắt kịp thôi. Đúng lúc hắn định bỏ cuộc, ngoảnh đầu nhìn lại, hay ba da thây ma này hóa ra là một người què, tốc độ chậm như sen bò vậy. Ha ha, hóa ra ban ngày là bị giới hạn tốc độ à? Thế thì tốt quá rồi. Lại đây đi, một tiếng chế nhạo vang lên, cái thây ma như bị kích động, điên cuồng lao về phía Mạc Tiểu Phi. Thế là một người một thây ma, trên nền tuyết diễn ra một cuộc rượt đuổi nực cười. Cách này khả thi đấy, bây giờ khoảng cách đã được giãn ra hòm hòm rồi, phải chuồn lẹ thôi. Xác nhận cái thây ma vẫn chưa theo kịp, Mạc Tiểu Phi hỏa tốc lao vào gian nhà chính và dùng ngọn lửa bảo vệ, lấy miếng thịt lợn xông khói xuống. Thịt lợn xông khói bị ông nhiễm nhẹ, tiếp xúc lâu trong không khí chứa khí hủ hóa, đã bị khí hủ hóa ông nhiễm. Sử dụng quá lượng sẽ dẫn đến cơ thể bị hủ hóa nhẹ. Bị ông nhiễm rồi sao? May mà chỉ là ông nhiễm nhẹ, chỉ cần không ăn quá nhiều thì không vấn đề gì lớn. Cầm lấy miếng thịt, Mạc Tiểu Phi nén chặt sự phấn khích trong lòng, ngay lập tức chạy ra ngoài. Cũng ngay lúc hắn cách cổng sân chỉ 2-3 bước chân, từ phía xa đột nhiên vang lên tiếng thét thảm thiết của đàn ông. Tiếp theo là một tràng chửi rủa, "Con súc sinh chết tiệt, cút đi!" Là những người sống sót khác sao? Không cần đoán cũng biết, chắc chắn là đã đụng độ sinh vật hủ hóa rồi. Nhưng có vẻ không chỉ có một người, tiếng động quá xa. Mạc Tiểu Phi không nghĩ ngợi nhiều nữa, chạy thẳng về phía sân nhà mình. Tiếp nối tập trước, sau khi Mạc Tiểu Phi chạy về sân nhỏ của mình, có vài tiếng bước chân nhanh chóng áp sát xung quanh sân. Là một cô gái tóc ngắn chạy đến trước sân, dường như đang bị thứ gì đó truy đuổi. Cô gái không dừng lại lâu. "Đại ca, ở đây có rất nhiều dấu chân. Em là có những người sống sót khác ở đây đấy." "Kệ hắn đi. Con mụ đó lấy trộm thức ăn của chúng ta rồi. Phải bắt được cô ta đã rồi tính tiếp. Nhưng cô ta chạy nhanh quá. Em là chúng ta không đuổi kịp nổi ấy, không thoát được đâu. Chỉ cần lần theo dấu chân này, sớm muộn gì chúng ta cũng bắt được cô ta thôi." Mấy người đó nhanh chóng đi xa dần, trước sân lại khôi phục lại sự yên tĩnh vốn có. Xem ra số lượng người sống sót ở quanh đây không hề ít đâu. Ở đâu có người, ở đó có đấu tranh, vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Ngay sau đó, Mạc Tiểu Phi lại quay lại cái sân đối diện lần nữa, thu dọn một số vật dụng mà mình có thể dùng tới, quay về nơi trú ẩn. Trời đã hoàn toàn tối sầm lại rồi, trời tối nhanh quá sức tưởng tượng. Vốn dĩ còn định sửa sang lại cửa sổ một chút, nhưng bây giờ thì hết cơ hội rồi, vẫn còn ánh lửa nữa, biết đâu sẽ thu hút những thực thể nguy hiểm nào đó đến. Phải tìm cách xử lý cái đã. Suy nghĩ một hồi, Mạc Tiểu Phi thử lật đổ 3 cái bàn xuống, ghép chúng lại với nhau, tạo thành một không gian hình tam giác. Sau đó lấy chân phủ kín phần không gian bên trên, chỉ để lại một khe hở nhỏ xíu để không khí lưu thông. Chắc chắn những người chơi khác không dám làm thế này đâu. Không có sự bảo vệ của đèn dầu bảo vệ, nguy hiểm sẽ tăng vọt lên ngay. Nhưng mình thì lại không có mối lo ngại đó. Tiếp đó Mạc Tiểu Phi không có việc gì làm bèn bắt đầu xem thị trường giao dịch. Số lượng người trên đó đã giảm từ hơn 8.700 người xuống còn hơn 8.400 người rồi. Đồng thời trên đó cũng đã đăng bán không ít vật phẩm. Dưới mỗi vật phẩm còn có các loại lời nhắn của người sống sót. Những người sống sót khác hóa ra có thể tùy ý để lại lời nhắn sao? Thú vị đấy chứ. Thế này chẳng phải là có thể coi nó như một diễn đàn để sử dụng sao? Nhưng mới chỉ một ngày mà đã bay màu hơn 300 người rồi. Theo cái đà tử vong này, sau đêm nay, số người còn lại chắc chắn sẽ tụt xuống dưới 8.000 cho mà xem. Đang định xem tiếp xuống dưới, một tràng tiếng vỗ cánh xè gió vang lên. Quả nhiên là đến rồi, đã đến rồi thì đêm nay đừng hòng mà rời đi nhé. Con chim quái dị đột ngột phát ra một tiếng kêu lanh lảnh, vỗ cánh mạnh mẽ, bất ngờ bay ngược trở ra. Lại dùng chiêu này sao? Để ngăn con chim quái dị lại chạy mất lần nữa, Mạc Tiểu Phi quyết định lừa nó vào trong phòng để tiêu diệt. Không ngoài dự đoán, vừa mở cửa ra, con chim quái dị đã lao thẳng vào khe cửa. Đến đúng lúc lắm, ngọn lửa lại một lần nữa bùng lên. Câu lửa to bằng quả trứng gà đột ngột lao thẳng vào người con chim quái dị. Câu lửa này dường như chịu ảnh hưởng từ tinh thần của mình, chẳng cần kỹ thuật gì cũng có thể nhắm trúng được. Tiếng kêu thảm thiết chói tai vang vọng trong phòng. Con chim quái dị điên cuồng vỗ cánh theo bản năng để dập tắt lửa trên người. Nó muốn tẩu thoát khỏi căn phòng. Ngọn lửa đang dần nhỏ lại sao? Còn muốn dùng chiêu này à? Lại thêm một câu lửa to bằng quả trứng gà được ngưng tụ, tiếp tục bắn thẳng vào con chim quái dị. Có thêm sự cộng hưởng của đoàn lửa thứ hai, ngọn lửa trên người con chim quái dị bùng cháy càng thêm dữ dội. Rất nhanh sau đó nó đã không còn hơi thở nữa. Cuối cùng cũng xong đời rồi nhé. Xác thịt của sinh vật hủ hóa có thể dùng làm dầu cho đèn dầu bảo vệ. Vấn đề là làm thế nào để thêm nó vào đây. Chim mặt người, sinh vật hủ hóa cấp thấp, thích ăn thịt, ban ngày ẩn nấp ban đêm xuất hiện. Số lượng cực kỳ đông đảo, là một trong những sinh vật hủ hóa phổ biến nhất. Số lượng đông đảo sao?
Nói như vậy thì chắc chắn quanh đây vẫn còn không ít loại súc sinh như thế này rồi. Lúc này bên ngoài nhà lại vang lên tiếng phập phập một lần nữa. Hắn bèn nhìn lên bầu trời phía trên sân theo hướng âm thanh đó. Trên bầu trời phía trên sân nhỏ của hắn có những bóng đen đang lượn lờ. Nhìn lướt qua một cái, đại khái cũng phải có tới 10 mấy con. Là chim mặt người sao? Nhiều như vậy là trùng hợp, hay là bị con chim mặt người lúc nãy thu hút đến đây vậy? Hắn vừa mới hạ gục một con chim mặt người mà lập tức xuất hiện cả 10 mấy con. Điều này khó mà không khiến hắn suy nghĩ nhiều cho được. 10 mấy con chim mặt người lượn lờ trên không trung, không biết là đang tìm kiếm thứ gì nữa. Một lúc sau, dường như không tìm thấy mục tiêu, chúng mới đồng loạt biến mất vào màn đêm. Đi rồi sao? May mà trước đó mình đã che ánh lửa của đèn dầu lại, nếu không chắc chắn sẽ bị đám súc sinh này phát hiện rồi. Chỉ là không biết lại có những ai sắp phải gặp vận đen đây. Thu hồi ánh mắt, các xác con chim mặt người đi về phía đèn dầu hủ hóa. Bạn có muốn tiêu hao xác thịt hủ hóa để bổ sung dầu cho đèn bảo vệ không? Có, cùng với sự xác nhận, xác của con chim mặt người nhanh chóng biến thành một dạng chất lỏng như dầu đèn. Đồng thời trong bạn điều kiện nâng cấp nơi trú ẩn cá nhân. Phía sau đèn dầu xuất hiện thêm một con số phần trăm. Đây chính là tiến độ nâng cấp sao? Một con chim mặt người chỉ cung cấp được 10% tiến độ thôi à? Muốn nâng đèn dầu lên cấp 1 thì cần tới tận 10 con cờ đấy. Mặc dù có chút khó khăn, nhưng không phải là không có hy vọng. Người đàn ông chỉ đổi một miếng thịt trên sàn giao dịch, nhưng lại phát hiện ra một công dụng khác của ngọn lửa bảo vệ. Sử dụng ngọn lửa để nướng thịt thối sẽ liên tục làm giảm độ ô nhiễm của miếng thịt thối đó, cho đến khi đạt trạng thái có thể ăn được. Thời tiết lạnh thật đấy, may mà hôm qua tìm được quần áo, nếu không thì đêm nay đúng là khó sống rồi. Thịt hươu khô sau khi được nướng kỹ đã hoàn toàn chín tới, có thể ăn trực tiếp được rồi. Thành công rồi, nhưng mà để thanh tẩy miếng thịt hươu bị ô nhiễm nặng này, vậy mà đã tiêu tốn của mình tận một nửa thể lực luôn. À, xa xỉ thật đấy. Nếu mà có thêm chút muối thì đúng là quá hoàn hảo rồi. Thế nhưng khi hắn đang ăn một cách ngon lành nhất, một bóng dáng hình người không không xuất hiện ở bên ngoài sân của hắn. Đó là bà già thây ma kia sao? Chẳng lẽ bà ta phát hiện ra mình rồi? Rắc rối rồi đây, hai bên dường như đang ở trạng thái giằng co, cho đến khi một tiếng thú gầm xuất hiện, phá vỡ sự giằng co này. Ngay lập tức một lượng lớn chim mặt người trong làng bị kinh động, điên cuồng bay về một hướng nào đó bên ngoài làng. Ngay cả cái bóng người ở cửa cũng nhanh chóng quay người rời đi. Thứ đó chắc chắn không phải sinh vật hủ hóa cấp thấp, ít nhất cũng là cấp trung, thậm chí là cấp cao. Tuyệt đối không phải thứ tôi bây giờ có thể đối phó. Cùng lúc đó, phía bên kia trong bóng tối, một thanh niên đang men theo khe cửa sổ, nhìn trộm ra phía bên ngoài. Lúc này trong tầm mắt của anh ta, phía cuối con hẻm đối diện, một bóng đen lặng lẽ xuất hiện. Sinh vật hủ hóa, hơn nữa cấp độ chắc chắn không hề thấp. Chẳng phải nói có bảo vệ tân thủ sao? Sao lại có thể chứ? Lúc này con chó khổng lồ dường như đã phát hiện ra điều gì. Một đôi mắt trũng sâu đang nhìn về phía cửa sổ. Cứu mạng với. Mới qua một đêm mà lại mất thêm gần 600 người. Không ngoài dự đoán, số lượng người qua đời này nằm trong dự tính của hắn. Tiếp đó, Mạc Tiểu Phi bắt đầu quét qua thị trường giao dịch. Đã xác định được là có thể thanh tẩy thực phẩm bị ô nhiễm, thì tiếp theo phải cố gắng thu thập thật nhiều thức ăn. Ý tưởng tuy hay, nhưng sau một hồi rà soát, Mạc Tiểu Phi phát hiện chẳng có ai giao bán thức ăn cả. Nếu không có thì chỉ đành chủ động đi tìm người bán thôi. Mạc Tiểu Phi tiện tay treo một chiếc áo khoác lên giao dịch, đã đăng bán thành công. Ngay khoảnh khắc sau, chiếc áo bên cạnh biến mất. Nó đã được tạm lưu trữ vào thị trường giao dịch, dường như có thể dùng làm không gian lưu trữ tạm thời. Nhưng hiện tại hình như chỉ có thể đăng bán một món. Tiếp đó Mạc Tiểu Phi sửa sang lại cửa sổ gỗ. Cùng lúc đó, 3 vị khách không mời mà đến cũng đã tới trước sân nhà hắn. Các người là ai? Đến chỗ tôi làm gì? Chúng tôi đều là những người sống sót trong ngôi làng này. Để tôi giới thiệu một chút, tôi tên Triệu Khuê. Chắc cậu cũng đã nhận ra rồi. Thế giới này vô cùng nguy hiểm, vật tư thì cực kỳ khan hiếm. Một người muốn ở trong thế giới này mà sống sót thì độ khó quá lớn rồi. Tôi dự định sẽ tập hợp tất cả những người sống sót trong làng lại, thành lập một liên minh. Mọi người cùng nhau khám phá, cùng nhau chống lại sinh vật hủ hóa. Chỉ có như vậy, tỷ lệ sống sót của mọi người mới được nâng cao. Gia nhập các người thì có lợi ích gì? Chắc cậu đã từng thấy thây ma rồi chứ? Lũ thây ma đó căn bản không phải thứ một người có thể đối phó. Ít nhất cũng cần 2 người phối hợp. Một người thu hút thây ma, người kia mới có cơ hội vào trong thu gom vật tư. Sau khi cậu gia nhập với chúng tôi, chỉ cần phối hợp dẫn dụ lũ thây ma đó đi, vật tư chúng tôi gom được đều sẽ chia cho cậu một phần. Thế sao? Nghĩa là muốn tôi đi dẫn dụ thây ma làm bia đỡ đạn chứ gì? Để tôi suy nghĩ đã. Nghe vậy, cả 3 người đều khẽ cau mày. Cái áo cậu đang mặc trên người kia chắc là tìm thấy từ hôm qua nhỉ? Vận may của cậu cũng tốt đấy. Nhưng cậu thực sự nghĩ rằng tìm được cái áo này thì cũng sẽ tìm được thức ăn sao? Thức ăn mới là vật tư quan trọng nhất. Hơn nữa thây ma hôm nay rõ ràng mạnh hơn hôm qua rồi. Đây mới chỉ là ngày thứ 2 thôi. Đến ngày mai, ngày kia, cậu còn có thể lấy được vật tư nữa không? Đúng thật là thây ma ngày hôm nay, cả về tốc độ lẫn sức mạnh đều tăng lên rõ rệt. Thấy Mạc Tiểu Phi vẫn không hề lung lay, Triệu Khuê có chút mất kiên nhẫn. Cậu có giúp được thiên phú nào không?
Thiên phú gì cơ? Thiên phú là thứ ngẫu nhiên, chỉ một số ít người mới có được. Cũng may là chỗ chúng tôi có một người. Cậu có thể hiểu thiên phú như là một loại kỹ năng vậy. Thiên phú của tôi liên quan đến sức mạnh. Sau khi sử dụng có thể tăng sức mạnh lên gấp 3 đến 5 lần. Tăng sức mạnh lên gấp 3 đến 5 lần sao? Nếu chỉ là loại thiên phú này thì phải nói là còn kém xa so với tôi. Phiền thật đấy, vẫn phải tiếp tục diễn thôi. Nếu cậu có thiên phú thì là một con sói đơn độc tự nhiên không vấn đề gì. Nhưng nếu cậu không có thiên phú, muốn sống sót ở thế giới này sẽ chỉ càng thêm gian nan mà thôi. Gia nhập với chúng tôi, cậu mới có cơ hội sống sót. Xin lỗi, tôi vẫn cần phải cân nhắc thêm. Được, cậu cứ cân nhắc đi. Hy vọng ngày mai có thể cho tôi câu trả lời. Chúng ta đi. Anh Triệu, thằng nhóc đó rõ ràng là không muốn gia nhập chúng ta thôi. Nếu nó đã không biết điều thì đừng quan tâm đến nó nữa. Một thằng nhóc đến cả thiên phú cũng không có sống nổi qua đêm nay không còn chưa biết được. Không việc gì phải lãng phí thời gian trên người nó. Ba người này muốn tìm đàn em chỉ vì trong số họ có người sở hữu thiên phú hiếm có. Còn những kẻ yếu trong mắt họ chỉ là bia đỡ đạn. Nhưng chính là những kẻ mạnh như vậy lại vừa phải ăn canh cửa đóng ở chỗ tôi đấy. Mẹ nó, tìm bia đỡ đạn mà cũng không biết nhìn người, nhổ. Ba người rời đi. Mạc Tiểu Phi bắt đầu đi tìm vật tư. Hôm qua nhà lão Ngọc nghèo quá, hy vọng hôm nay đừng làm tôi thất vọng. Lần này, Mạc Tiểu Phi chọn một ngôi nhà trông có vẻ khá giả, cũng giống như những nhà khác. Cổng sân nhà này cũng bị chặn chặt cứng. Mạc Tiểu Phi chỉ đành tiếp tục trèo tường vào trong. Vừa mới vào trong sân, trong nhà chính bỗng nhiên vang lên một tiếng rầm. Hai thây ma phá cửa xông ra. Lần này là vợ chồng thây ma sao? Thú vị đấy chứ. Đã có kinh nghiệm một lần. Lần này hắn đối phó rất bình tĩnh. Ngay lập tức quẳng thanh gỗ đang chặn cửa sân ra, mở cửa rồi chạy thẳng ra ngoài. Hắn định tiếp tục dùng cách của ngày hôm qua, dẫn dụ thây ma đi rồi mới quay lại. Tốc độ của hai con thây ma này đều nhanh hơn con thây ma lão Ngọc hôm qua. Trong tình trạng bị áp chế mà còn mạnh thế này, chẳng lẽ nó đã đạt đến cấp độ cao rồi sao? Chỉ mới một ngày mà biến hóa đã lớn thế này. Vậy sau 7 ngày nữa, liệu tôi còn có thể đối phó được thây ma trong làng này không? Quá chậm, tiến độ của mình vẫn còn quá chậm. Phải nhanh chóng nâng cấp nơi trú ẩn thôi. Chỉ có thể làm được đến mức này thôi sao? Ngọn lửa bảo vệ hiện tại đối phó với loại sinh vật hủ hóa cấp cao này vẫn còn hơi kém một chút. Cứ hành động theo kế hoạch ban đầu vậy. Sau khi đi một vòng, hắn quay lại sân để thu gom vật tư. Nhà này đúng là rất giàu có. Thu hoạch được tới 10 mấy bộ quần áo. Trong đó có 4 chiếc áo bông. Chân cũng có 3 chiếc. Hơn nữa còn rất dày dặn. Ngoài ra, còn tìm thấy 2 cây nến. Vài bộ bát đĩa còn nguyên vẹn. Tốt lắm. Tuy không có thức ăn, nhưng thu hoạch cũng rất đáng kể. Mạc Tiểu Phi chuyển đồ đạc về nơi trú ẩn. Đang định tiếp tục ra ngoài tìm vật tư thì không ngờ lại có người tìm đến tận cửa. Chào anh, tôi tên Ngô Triều. Đây là em gái tôi, Ngô Huyền. Không biết quý tính của người anh em đây là gì? Hai anh em vốn tưởng trong trò chơi này ai nấy đều cô độc một mình. Cho dù có người thân bạn bè cũng sẽ không ở cùng một nơi. Giờ xem ra không phải vậy rồi. Tôi họ Mạc, không biết hai vị đến đây có chuyện gì. Hóa ra là Mạc Huynh. Tôi muốn hỏi một chút, Triệu Khuê chắc đã tìm đến anh rồi chứ? Hắn đã đến cách đây nửa canh giờ. Xem ra Mạc Huynh chắc là không đồng ý gia nhập rồi. Cũng không giấu gì Mạc Huynh, anh em chúng tôi đến đây lần này là định mời Mạc Huynh gia nhập vào đội của chúng tôi. Lại thêm một người muốn xây dựng thế lực. Đầu tiên là Triệu Khuê, sau đó lại là Ngô Triều này. Việc xây dựng thế lực có sức hút lớn vậy sao? Xin lỗi, tạm thời tôi chưa muốn gia nhập bất cứ thế lực nào. Đối với câu trả lời của Mạc Tiểu Phi, Ngô Triều dường như đã dự liệu từ trước. Mạc Huynh có biết số người sống sót trong làng chúng ta là bao nhiêu không? Không biết á, 34 người sao? Theo số lượng chúng tôi thống kê được, hôm qua chắc là có 34 người. Nhưng hôm nay chỉ còn lại 26 người thôi. Chỉ một đêm qua đã mất đi 8 người rồi. Mạc Huynh có lẽ cũng đã nhận ra, trò chơi này càng về sau độ khó sinh tồn sẽ càng lớn. Một người muốn sống sót là quá khó khăn. Mọi người buộc phải đoàn kết lại. 34 người, con số này lại nhiều đến thế sao? Hơn nữa dựa theo quan sát của chúng tôi ngày hôm qua, tên Triệu Khuê đó chẳng phải hạng người tốt lành gì. Một khi để hắn lôi kéo được hết những người sống sót khác trong làng, hình thành thế độc tôn, thì những người không gia nhập như chúng ta chắc chắn sẽ bị đối phương bài xích. Hiện tại chúng ta còn có thể tự do khám phá trong làng để thu thập vật tư, nhưng đến lúc đó thì khó nói lắm. Theo tôi được biết, tên Triệu Khuê kia có thiên phú tăng cường sức mạnh gấp 3 đến 5 lần. Các người lấy gì để đối chọi, Mạc Huynh không cần lo lắng. Thiên phú thì chúng tôi cũng có. Còn về thiên phú gì thì hiện tại không tiện tiết lộ cho anh biết. Đều có sao, hai người đúng là may mắn thật đấy. Chỉ là may mắn thôi, thế sao nào? Bây giờ Mạc Huynh có thể yên tâm gia nhập với chúng tôi rồi chứ?
Xin lỗi, tôi cần phải suy nghĩ thêm hay không sao? Chuyện này cũng không vội. Thời gian ban ngày rất quý giá, anh em chúng tôi còn có việc khác phải làm. Không tiếp tục làm phiền nữa, xin cứ tự nhiên. Ngô Triều không nói thêm gì nữa, hai anh em nhanh chóng rời đi. Người anh em này em là không hề đơn giản đâu. Đây đã là ngày thứ 2 rồi. Sau khi chứng kiến sự lợi hại của sinh vật hủ hóa, mà đối phương vẫn dám một mình đi khám phá. Nếu không phải có bản lĩnh thì chính là kẻ ngốc. Người họ Mạc này rõ ràng là về trước rồi. Biết đâu anh ta cũng có thiên phú. Dù sao đi nữa, người này cho dù không lôi kéo được, thì cũng cố gắng đừng gây thù chuốc oán với anh ta. Còn nữa, Triệu Khuê đã hành động trước chúng ta một bước rồi. Chúng ta cũng phải nhanh chóng lên thôi. Hai người rời đi, Mạc Tiểu Phi tiếp tục thu thập vật tư theo kế hoạch. Nhưng hầu như không thu gom được món đồ nào dùng tốt. Ngoài vài bộ quần áo ra, thì chỉ có một cuộn dây thừng và một cây búa sắt vẫn chưa bị rỉ sét hoàn toàn. Coi như cũng tạm được đi. Cộng với đống đồ trước đó nữa, chắc là có thể đổi được chút thức ăn đấy. Từ giờ đến lúc trời tối vẫn còn một khoảng thời gian, cứ nghỉ ngơi một lát đã. Không biết đã qua bao lâu, bầu trời bên ngoài dần trở nên u ám. Ánh lửa từ đèn dầu bảo vệ bập bùng lay động. Ngọn gió vốn đã ngừng lại này lại bắt đầu rít lên từng hồi. Trời đã tối rồi. Hắn lập tức nhìn ra ngoài qua khe cửa. Sau khi xác định cổng sân vẫn bị thanh gỗ chặn chặt, trong sân cũng không có gì bất thường, hắn mới thở phào nhẹ nhõm một hơi. Không biết cái áo của mình hồi sáng có ai mua không nữa.